Xin chào các bạn. Nếu các bạn có những cây hoa lan có những chiếc lá mà nó đã bị thối như thế này, chúng ta đừng vội bỏ đi, và các bạn cần phải kiểm tra thật kỹ. Nếu trên đây có những chiếc lá vẫn còn đang xanh tốt và khỏe mạnh, các bạn nên giữ lại. Hôm nay tôi chia sẻ cho các bạn một cách hồi sinh rất đơn giản để những cây hoa lan này nó sẽ được hồi sinh và phát triển tốt hơn. Các bạn hãy cắt ngang đây. Và như phần này nó vẫn còn rất xanh. Và chúng ta sẽ kiểm tra lại những chiếc rễ một lần nữa. Còn xanh nhưng rễ đã bị hư hoàn toàn và đã bị khô héo như thế này. Các bạn sẽ không thể nào sử dụng được gốc cây này. Còn phần này, các bạn sẽ gỡ bỏ những chiếc lá bị thối này ra khỏi cây. Vì những chiếc lá bị thối này nó sẽ luôn chứa đựng rất nhiều nấm, rất nhiều vi khuẩn ở đây. Và những chiếc lá này, và chúng ta cần phải làm cho nhẹ tay vì những phần này rất dễ gãy. Sau đó các bạn cần phải cắt bỏ phần thối này. Sau đó các bạn cần phải rửa cho thật sạch. Vì trong quá trình phục hồi bất kỳ một cây hoa lan nào như thế này thì chúng ta cần phải làm sạch. Nó sẽ giúp cho chiếc lá được hồi sinh rất nhanh. Sau đó hãy sử dụng khăn sạch để lau khô lại. Và các bạn cần phải lưu ý, khi phục hồi hoa lan thì những chiếc lá này phải còn xanh, chắc chắn và rất khỏe mạnh thì chúng ta mới phục hồi được. Còn nếu những chiếc lá quá yếu thì các bạn sẽ không thể nào làm được điều này. Và cách làm này sẽ loại bỏ nấm hoặc côn trùng còn bám dưới mặt lá này. Khi chiếc lá được sạch, nó sẽ thúc đẩy giúp cho cây hoa lan được hồi sinh rất nhanh. Các bạn chỉ cần sử dụng bột nghệ. Bột nghệ có tính kháng khuẩn, có tính khử trùng, và đây là một trong những chất rất tốt. Khi chăm sóc những cây hoa lan tại nhà, các bạn nên sử dụng nó. Và hãy dùng một thìa cho vào 500 ml nước đun sôi. Sau đó các bạn hãy chờ cho nước này nguội. Sau khi nước này đã nguội, các bạn hãy lọc vỏ cặn.
Sau đó hãy sử dụng những miếng bông mềm như thế này. Các bạn sẽ lau cho chiếc lá này. Và với cách làm đơn giản này, nó sẽ giúp cho chiếc lá được kháng khuẩn khử trùng. Và những chiếc lá rất to như thế này, nó sẽ có điều kiện để phục hồi rất nhanh. Khi các bạn làm cách này thì trong quá trình phục hồi, những chiếc lá sẽ không bị nấm, không bị côn trùng. Nó sẽ được phát triển. Sau đó các bạn đặt vào ly như thế này. Và chúng ta hãy cho nước này vào. Và chỉ cần ngâm trong 30 phút, nó sẽ giúp cho phần gốc này được hồi sinh rất nhanh và rất dễ. Và phần nước còn lại này, các bạn hãy chăm sóc cho những cây đang phát triển. Và chúng ta hãy lau cho những chiếc lá này. Các bạn có thể làm điều này 2 tuần một lần. Những chiếc lá sẽ rất xanh, rất khỏe mạnh. Cây sẽ không bị nấm, không bị côn trùng. Và chúng ta nên duy trì cách làm này. Các bạn sẽ lau đều 2 mặt lá. Vì những loại côn trùng thường ẩn nấp và bám dưới lá này. Khi các bạn làm sạch, nó sẽ tạo điều kiện giúp cho cây được hồi sinh, phục hồi và phát triển được rất nhanh. Những cây hoa lan yếu ớt sẽ dần được trở nên mạnh mẽ. Và đây cũng là cách để làm sạch lá, giúp cho cây trao đổi chất được dễ dàng, phát triển được rất nhanh. Và nó giúp cho những chiếc rễ được hồi sinh, phát triển rất tốt. Các bạn hãy tưới vào gốc của cây. Bộ rễ sẽ được bảo vệ rất hiệu quả. Và hoa lan sẽ phát triển được rất nhanh. Và sau 30 phút, các bạn sẽ lấy chiếc lá ra. Sau đó chúng ta sẽ lau khô lại. Hãy sử dụng mộc tép tỏi. Tỏi sẽ giúp cho những cây hoa lan được hồi sinh rất nhanh. Sau đó hãy bôi vào những phần này. Nếu như những phần này không bị thối nhiều thì các bạn không cần phải dùng tỏi. Và cách làm này sẽ giúp cho những phần này được bảo vệ rất tốt. Và thối nhục sẽ không phát triển thêm trên những gốc hoa lan này. Các bạn sẽ để chiếc lá ở nơi mát trong 1 ngày. Và sau 1 ngày, khi các bạn thấy phần gốc cây này nó đã được khô lại, có được màu trắng như thế này, thì chúng ta sẽ rất yên tâm để giúp cho cây hoa lan này được hồi sinh rất nhanh. Các bạn hãy sử dụng 2 ly nhựa và hãy khoét những lỗ ở đây giống như mình. Sử dụng một nắp nhựa như thế này. Và các bạn hãy cắt giống như mình. Sử dụng một miếng bông mềm hút nước. Sau đó chúng ta sẽ đặt vào đây.
các bạn sẽ để vào ly như thế này. Sau đó các bạn sẽ đặt chiếc lá vào đây. Sử dụng nước lọc và hãy cho vào đây. Các bạn không được cho nhiều nước, chỉ bao nhiêu đây nước là đủ. Hãy thường xuyên kiểm tra để thêm nước. Và nếu nước bị bẩn hãy thay nước khác. Đặt cây cố định ở nơi khô ráo, thoáng mát và có ánh sáng. Phần này sẽ được hút lên để giúp cho gốc cây ẩm nhưng không ướt. Nó sẽ hỗ trợ giúp cho gốc hoa lan này được hồi sinh rất nhanh và dễ. Sau đó các bạn dùng ly nhựa này và chúng ta sẽ đậy lại. Và cách làm này các bạn sẽ không cần phải tưới phun sương để giữ ẩm cho cây và chờ cho cây hồi sinh. Và đây là kết quả sau 50 ngày tiếp theo. Cây đã bắt đầu phát triển được những chiếc rễ rất khỏe mạnh. Một trong những cách làm đơn giản, nó sẽ giúp cho hoa lan phát triển được rễ, cây được khỏe mạnh hơn. Một trong những cách làm để các bạn có thể giúp cho những cây hoa lan của chúng ta được hồi sinh và phát triển được khỏe mạnh. Khi các bạn sử dụng cách làm này thì những chiếc rễ sẽ được phát triển rất nhanh và những cây hoa lan sẽ luôn được khỏe mạnh. Rễ đã phát triển rất tốt với cách làm này. Các bạn có thể xem thêm từ những cách làm mà mình đã có chia sẻ trên kênh. Luôn có những phương pháp khác nhau, nhưng các bạn cần phải kiên nhẫn với những phương pháp này. Khi cây đã phát triển được những chiếc rễ khỏe mạnh, chúng ta sẽ rất yên tâm để giúp cho hoa lan phát triển nhanh khi ở môi trường bên ngoài. Chiếc lá này đã rất xanh, rất cứng cáp và rất khỏe mạnh. Và hơn hết là nó đã giúp cho chúng ta hồi sinh được một cây hoa lan phát triển nhanh. Chiếc lá mới phát triển rất tốt và rất khỏe. Và bây giờ chúng ta sẽ trồng lại cây hoa lan này. Các bạn sẽ trồng lại bằng vỏ thông. Mình luôn có chia sẻ nhiều cách và có thêm nhiều phụ đề để các bạn dễ dàng lựa chọn. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công. Xin chào các bạn. Ai trong chúng ta cũng luôn mong muốn chăm sóc được những cây hoa lan phát triển được nhanh hơn. Cây rất khỏe mạnh, những cành hoa mới được hồi sinh, cành hoa phát triển nhanh. Hôm nay tôi chia sẻ một cách làm rất đơn giản để hoa lan luôn được xanh tốt, hồi sinh nhiều rễ khỏe hơn. Những cây hoa lan sẽ luôn có rất nhiều nụ hoa. Những nụ hoa phát triển nhanh và mọc rất nhiều trên cành. Với cách chăm sóc đơn giản và rất dễ này, hoa lan của các bạn sẽ nở rộ, lâu tàn
quanh năm. Các bạn hãy sử dụng bột nghệ. Khi chăm sóc những cây hoa lan của chúng ta thì bột nghệ là không thể thiếu. Nó có tính kháng khuẩn tự nhiên, có chứa rất nhiều dưỡng chất giúp hoa lan phát triển và có rất nhiều hoa. Hãy dùng một thìa. Cho vào 500 ml nước đun sôi. Các bạn hãy chờ cho nước này nguội. Các bạn sử dụng thêm 2 tép tỏi. Tỏi có tính kháng khuẩn tự nhiên và có tính khử trùng rất tốt. Cắt nhỏ tỏi này ra. Cho tất cả tỏi này vào lọ. Cho vào 500 ml nước. Các bạn sẽ để trong 2 giờ. Và trước khi bón phân thì nước tưới là điều rất quan trọng. Nếu các bạn để chất trồng quá khô thì hoa lan sẽ không phát triển được rễ. Và chúng ta nên thực hiện việc tưới nước trước khi bón phân. Nó sẽ giúp cho rễ phát triển được nhanh chóng. Rễ sẽ luôn rất khỏe mạnh. Các bạn để trong 25 phút. Và cách làm này sẽ tạo điều kiện cho hoa lan không bị héo lá. Và chúng ta chăm sóc theo cách này thì cây phát triển rất khỏe mạnh. Nó giúp cho những chiếc lá mới được xanh. Cây sẽ khỏe mạnh hơn. Và những chiếc lá luôn cứng cáp. Là một trong những cách để những cây hoa lan yếu ớt thì nó sẽ phát triển được những cành hoa. Sau đó các bạn sẽ lấy những cây hoa lan ra. Và đây là cách để loại bỏ các cặn muối trắng và phân bón lâu ngày. Nó còn ở trong rễ và chất trồng, giúp rễ và chất trồng được sạch. Và là cách đơn giản để phân bón mới được hấp thụ nhanh hơn. Khi nước nghệ đã nguội, các bạn hãy lọc vỏ cặn.
Sau đó các bạn sẽ cho nước tỏi này vào chung. Cho thêm vào 500 ml nước. Và phương pháp thứ nhất, các bạn hãy dùng nó. Chúng ta sẽ lau cho những chiếc lá này. Nó sẽ giúp loại bỏ bụi bẩn, các loại côn trùng còn bám trên những chiếc lá này rất hiệu quả, giúp cho những chiếc lá hoa lan luôn được xanh, khỏe mạnh hơn. Các bạn hãy nhớ lau dưới mặt lá này. Và đây là cách rất đơn giản và rất hiệu quả. Các bạn có thể thực hiện cách làm này mỗi tuần một lần để giúp cho những chiếc lá được cứng cáp, xanh tốt và khỏe mạnh hơn. Khi các bạn áp dụng cách làm này thì những chiếc lá luôn xanh, cây sẽ không bị nấm, không bị côn trùng, phát triển được rất khỏe mạnh. Và chúng ta nên thực hiện kiên trì phương pháp này thì nó sẽ bảo vệ cho những chiếc lá hoa lan phát triển được rất nhanh. Đây là một trong những chất xơ còn bám trên lá. Và các bạn thực hiện cách làm này thì lá sẽ được khỏe hơn. Các lỗ khí孔sẽ được mở ra. Nó sẽ tiếp nhận các dưỡng chất có trong không khí. Và đây là cách rất tối ưu. Các bạn hãy dùng nó để phun trực tiếp cho những cây hoa lan yếu hoặc kém phát triển. Cây sẽ được phục hồi, phát triển rất nhanh. Khi các bạn làm điều này thì những cây hoa lan dù yếu ớt, nó sẽ có được những chiếc rễ rất khỏe mạnh. Rễ luôn phát triển rất nhanh với loại phân bón này. Các bạn hãy nhớ phun dưới mặt lá này. Các loại nhện như là riệp, bọ trĩ thì cây hoa lan lúc nào cũng được bảo vệ luôn xanh tốt hơn. Rễ mới phát triển được thêm. Và nên áp dụng cách làm này mỗi tuần một lần. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan của các bạn luôn hồi sinh được những cành hoa mới rất nhanh. Và cây luôn rất khỏe mạnh, bền vững theo thời gian. Khi sử dụng những loại phân bón này
Thời gian hấp thụ chậm và chúng ta cần phải kiên nhẫn. Cành hoa mới được phát triển và hồi sinh liên tục. Và cách thứ ba là hãy tưới vào gốc. Bộ rễ sẽ được bảo vệ. Những cây hoa lan sẽ luôn được xanh. Cây rất khỏe. Các bạn có thể áp dụng cách làm này 2 tuần một lần. Nó sẽ bổ sung nhiều dưỡng chất qua rễ. Cây yếu sẽ được phát triển rất nhanh. Và hãy để trong 25 phút. Hoa lan của các bạn sẽ luôn được xanh tốt và có được bộ rễ khỏe mạnh. Sau đó các bạn lấy những cây hoa lan ra. Và đừng quên đặt những cây hoa lan ở những nơi có ánh sáng trong ngày để nó giúp cho những chiếc lá được xanh. Và những cây hoa lan của chúng ta rất khỏe mạnh và rất xanh tốt. Và nó cũng giúp cho rễ phát triển được rất nhanh. Một loại phân bón rất đơn giản. Và những cành hoa rất dài. Các bạn sẽ thấy được những chiếc lá cứng cáp hơn. Cây sẽ không bị nấm, không bị côn trùng. Rất xanh tốt. Và với cách làm đơn giản này thì những bông hoa sẽ rất lâu tàn. Cây phát triển được nhanh hơn. Lá mới phát triển nhanh. Rễ rất khỏe mạnh. Những cành hoa mới được hồi sinh và phát triển liên tục. Một loại phân bón đơn giản và rất dễ làm tại nhà. Những cây hoa lan yếu hơn sẽ được phục hồi rễ rất khỏe. Cây luôn xanh tốt và rất khỏe mạnh. Mình có chia sẻ nhiều cách và có thêm nhiều phụ đề. Các bạn hãy xem và lựa chọn những phụ đề nào phù hợp. Và trên kênh cũng đã có chia sẻ những cách đơn giản nhất. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công.